Đây phải đến trăm nghìn cái trụ sạc, 100.000 trụ sạc. Khủng khiếp. Thật là khủng khiếp. Vincom. Trụ sạc của Vincom. Mỗi một đốm xanh là một trụ sạc.